Quý chị thân mến, hôm nay Trang sẽ review một mẫu nhà cho quý chị mình tham khảo ha. Một mẫu nhà cấp 4 nha mấy chị, với diện tích khá là rộng, ngang 8 mà dài 15 với mức giá chỉ có 1,890 thôi quý chị. Giờ mình còn thương lượng nha. Nhà mình là giấy tờ đầy đủ cho quý chị mình luôn, nên là quý chị mình cứ yên tâm ha. Ngôi nhà mình nằm ngay ngã ba Mỹ Lộc, di chuyển đường 835A, ngay trường học Lộc Tiền, tầm khoảng 400m là sẽ tới ngôi nhà của mình nha quý chị. Nhà mình là ngang 8 mà dài 15, có 3 không gian phòng ngủ và 2 không gian phòng vệ sinh nha. Và theo mời quý chị mình cùng Trang đi vào tham quan ngôi nhà.